Before my mom ever sold broken rice, she actually put everything she had into opening a bún bò Huế restaurant. When our family came back to Vietnam from the Philippines, she invested all of her savings into opening that shop. Long story short, it didn't work out. And that's what eventually led her to start selling broken rice on the street. But her bún bò Huế story didn't start here. She first learned how to make it in the Philippines from someone in our refugee camp and started selling it from a small stall there. So in a way, bún bò Huế has always been a part of our family's survival story. Just like the last series, I am choosing bún bò Huế as the next dish that I want to study. In this video, I am once again sitting down with a vendor here in Saigon to learn what it takes to make a great pot of bún bò Huế. Usually for these videos, I want to sit down with a professional or somebody who's passionate about the specific dish that I'm featuring. So for lunch today, I am sitting down with my friend Henry. He's a friend from back in Orange County and somebody who I consider extremely passionate about bún bò Huế. So come join us as we sit down to talk about bún bò Huế. Let's do hai tô thập cẩm giò nạc. Yes. Yeah. And then I do chả bò. Chả bò hả? Yeah. Okay. Mỡ nổi. Yeah. Hết mỡ nổi hả? No. Oh, no. Nếu vậy cho hai tô thập cẩm giò nạc với 1 ly trà đá với 1 trái dừa nha. Và với cho em thêm nước béo nữa. Oh, Yeah. gold. That's liquid gold. Yeah. Let's explain why did we choose this restaurant, this place to highlight. Honestly, overall, it hits Yeah. all the aspects of what I like in bún bò. Yeah. This place has a very I guess you can call it like when you have pho and it's like a very golden clear broth. Yes. It's the same aspect for the bún bò here. Okay. It's very rich, Yes. but clear. The meat quality here is good. I'm not gonna say that this is like the most tender, like fatty brisket beef Yeah. you're ever gonna have, but I think it's very consistent Yeah. and it's good. It's the flavor in the broth. Yes. Okay. Oh, fire. Cảm ơn anh nhiều. Yeah. It looks so good. Beautiful. All right, walk me through the process of how you garnish your bowl of bún bò Huế. Lime it up. Yeah. This is satay, right? So what is Yes. this? Like chili, Yeah. It's like more oil, on the drier lemongrass. This is on the drier side, which Yeah. also I like because it's not that chili oil that Yeah. gets in your throat. side. Okay. I'm a weenie, so that's the amount I put. Yeah. And do you normally like your veggies cooked or blanched? I normally like it blanched. Raw or blanched? Raw or blanched? Feel like- I like raw veggies sometimes, but I feel like when it is blanched, it kind of incorporates into like everything better. Another thing that's probably not a popular opinion when it comes to bún bò is I Yeah. actually just like bean sprouts typically, and then the mince and stuff. Whoa. I don't usually eat the banana. What's it called Blossom. Banana blossoms. Yeah. Yeah. I don't really like lean towards bitter veggies in Yeah. my broths a lot. I know it's a staple for bún bò. I Yeah. know. I'm a fiber guy. Yeah. Okay. What's the most important thing in a bún bò for you though? Obviously the beef because it's spicy beef noodle soup. Do you prefer thigh in your? No. No. I typically like in bún bò, I lean towards places that have like more of the sliced meats Mm-hmm. in a sense where it's kind of like a bigger bite. Okay. Yeah. Do you prefer tender or like a bit of chew? I want both because tender, if it's all You're asking tender for too meat, much. yeah, right. No, I like the variety. I don't think I've ever been to somewhere and not order a dak bake of that dish. Yeah. Meaning I like all the different cuts, I like all the different varieties. Yeah. Same goes with bún bò. Yeah. Okay. But you said meat's most important for most people? I think you asked me which component is most important, right? Yeah. And I'm assuming protein, but in terms of for bún bò, I feel like the broth. I mean, with bún bò, it's like you have to create the identity of it first. So I think definitely the broth. What's the biggest differentiation for you in the broth from pho versus bún bò? It's definitely the umami from the roux. Yeah. Yeah, so that's for me. What about for you? I would say it's that funk. And this isn't a funky noodle soup, but it From has the- that umami. From the mắm ruốc? Bum rook, but Yes. also the fish sauce. Because I feel like there's a heavier concentration of fish sauce in here than pho. Mm. Whereas pho, that's added for like salt Yeah. and a little bit of like
a little bit of that flavor, Yeah. but more so it comes from all the different spices, right? Okay. Like the star anise, all the other toasted spices. Yeah. Whereas it's not heavily reliant on nước mắm. Yes. Have you had bún bò Huế in Huế? I have What do you think? Was it memorable? certain places. Okay. I think maybe I was younger too. Yeah. I think the last time I went to Hue was about 7 years ago. Yeah. I think when I was there, I was like mainly focused on all the bánh Hue. Mm-hmm. So like bún bò was on the top of the list, but again, I don't eat that spicy. Yeah. Yeah, it's good, but it wasn't. I wouldn't say that like, oh, I'm going to Hue to eat the bún bò. Because Saigon has such great places. For somebody who has never had bún bò Huế, like, what do you want people to feel about bún bò Huế after having it for the first time? Comfort. Ooh. And I know a lot of people categorize that with eating pho, but this is so like comforting to me. Yeah. I just all the ingredients, the broth, it hit all the aspects I like. Mm-hmm. For me, bún bò usually has like, you know how pho noodles? If you're eating just like, if you're not eating bánh tươi, Yes. it has the really thin pho noodles. Yes. I actually prefer these noodles way more. Okay. Yeah. So I guess it does have a thing to do with noodles. Yeah. Yeah. That's a great answer. Next question is, how Yeah. would you like guide them how to eat bún bò? I mean, I think your tip, the way that you built your bowl in the beginning is smart. Always taste the broth. Mm-hmm. You know, that's going to start a big argument, but most people do prefer to just taste the broth before you add anything. Mm-hmm. For me, I don't add much except lime, and I like more of a sour soup anyways, Yeah. so I typically would just go in with one lime first anyways. And the great thing with Vietnamese food is it's like extremely customizable, right? I don't think any one garnish is going to completely change the integrity of the bowl. Yeah. I think that's for personal preference. Yeah. Like, for example, me, I don't eat banana blossom, and I still think bún bò is an amazing dish, even though it's typically accompanied together. Mm-hmm. So just figure out what you like. This is a chả bò, Ooh. Yeah. Cheers. fresh made. Mm. The texture, right? Wow. Yeah. I just had a piece of fat somewhere, Wow. and it just reminded me of why I love this place. I don't know if it makes a big difference, but to be able to enjoy a bowl of bún bò Huế, and you're like listening to the motorcycles zoom by, honking, and like Yep. the Grab drivers just walking past and forth, and like, I don't know, it just adds a different layer of comfort Yeah. because obviously we're from Vietnam. And It's like white noise to us. Yeah. Thank you for this meal, man. So how I found today's guest was actually kind of by chance because I was out running errands with one of my staff one day and it was pouring rain outside. So we found this place just to get out of the rain, and having a bowl of bún bò Huế on a rainy day is like amazing, right? So we both had a bowl of bún bò Huế each. The owner saw that I was with the cameraman, so he sparked a conversation. From there, we talked about how he came to start selling bún bò Huế. So it is my absolute pleasure to introduce to you Anh Thuận from bún bò Huế Nam Tê. Hello David. Hello anh Thuận. Xin chào Khỏe không anh? Khỏe, anh khỏe, cảm ơn em. Giờ nếu mà nói mà một nồi bún bò nó có cái gì để là mình kêu là cái linh hồn của một tô bún bò? Theo anh nghĩ thì món bún bò hay là món gì về có nước mà của truyền thống Việt Nam mình á, Dạ. thì cái linh hồn nó vẫn là cái nước dùng. Nước dùng là chính. Nước dùng là Dạ. chính. Một cái nồi hầm xương, một nước hầm xương nào cũng sẽ có bao gồm như hành tây, thơm, hồi, quế, xương, thịt ở trong đó. Dạ. Xương anh sẽ dùng xương gì? Anh dùng xương ống Xương ống. trắng Dạ. và anh sẽ cạo hết thịt đi. Mấy cái rẻo, mấy cái gân như vùng á là anh chà trắng hết. Tại vì khi đó thì nước nó sẽ trong hơn và mình sẽ nướng xương. Nướng xương nữa. Đúng rồi, Ok. mình sẽ nướng xương. Dạ. Đó. Các cái gia vị hành củ là cũng phải nướng, Cũng phải nướng. nướng. Ok. Nướng bằng bếp than cũng được, bếp điện cũng được. Oven. Rồi, Dạ. rồi quả thơm mình cũng phải nướng, Dạ. quả thơm cũng nướng. Dạ. Trong quá trình đó thì mình hầm xương thì mất khoảng đâu đó khoảng 1 ngày, Một ngày. khoảng đâu đó. Quan điểm của anh là anh không có luộc thịt chung, Dạ. anh sẽ luộc thịt riêng, bao gồm có nạm, có bắp, có Dạ. những loại thịt khác. Dạ. Thì sau khi mình luộc xong mình vớt ra thì Dạ. cái nước thịt đó, Dạ. cái nước mình luộc thịt đó mình cho chung với lại nước xương để anh nghĩ là nó tăng cái độ ngọt, Ngọt thịt, ngọt xương. Dạ. Có lấy nước thịt Dạ. cho vô ngồi nước xương, Dạ. lại hầm tiếp. Dạ. Sau đó thì luộc đi, Dạ.
lượt đi, sau đó mình mới chữ. Dạ. Theo nguyên tắc của anh thì cái gì mới mà nó tươi hơn nó vẫn ngon hơn. Dạ. Do cái lượt nấu mới thì mình đừng có dùng 100% là xương mới, Dạ. thì nó vẫn là hợp lý hơn. Dạ. Đó, một cái đoạn khoảng 4 đến 5 tiếng Dạ. sau khi mà xương nó gần như là hết nổi cái ván bẩn, Dạ. với mình hay gọi là vớt bọt, thì mình mới cho cái hỗn hợp là cái hành củ nướng. Dạ. Anh gọi là những cái gì mà thực phẩm nướng Dạ. là anh cho vào đó. Ừ. Rồi bắt đầu là tới khi là vớt ra luôn. Dạ. Đó, thì lúc mà anh xả nước ra, anh chữ xả của người anh lấy nước ra đó, Dạ. thì trong cái nồi đó là toàn bộ là gia vị và xương còn nằm ở trong Dạ. đó. Đó. Tỷ lệ xương với nước là bao nhiêu xương và bao nhiêu nước? 1 ký xương là 8 lít nước, Ok. và đồng thời là mình còn thêm một cái nước luộc thịt. Nước luộc thịt. Sau khi luộc thịt xong mình là cho vào cái chỗ đó, nhưng mà cái nước thịt đó là mình lấy từ nước thịt ra. Dạ. Cái nước mà mình chăm vô là nước mình hầm thịt. Dạ. 1 ký xương 8 lít nước cộng với 2 lít nước luộc thịt. Giờ tiếp theo là phần ruốc. Tại vì em thấy là ở trong cái bún bò, cái ruốc nó rất là quan trọng. Thì anh có thể chia sẻ một chút về phần đó không? Lúc mà ba mẹ anh chị ở nhà đó, Dạ. thì ba mẹ là người gốc Huế, Dạ. thì ba mẹ nấu theo kiểu truyền thống thôi. Dạ. Rồi ba mẹ chỉ hòa nước với ruốc. Hòa nước lạnh hay hòa nước ấm? Nước lạnh. Dạ. Sau đó lượt. Dạ. Sau đó là lấy cái nước đó cho vô nước hầm xương, hầm Dạ. thịt, rồi nấu bún bò. Dạ. Đó là ra. Đó là kiểu như ba mẹ hồi xưa Kiểu ở ba nhà. mẹ làm. Dạ. Kiểu gia đình. Dạ. Mình tạm gọi là kiểu gia đình đi. Dạ. Còn khi mà học thầy thì thầy đổi loại ruốc. Dạ. Thầy dùng mỗi loại ruốc, thường mình là thấy là ruốc nó thường màu nâu đen. Còn thầy thì sẽ loại ruốc nó màu nâu đỏ. Đó là lý do tại sao em thấy cái nồi nước lèo của bên nhà anh thì nó có cái màu đỏ đỏ. Dạ. Đó là do cái ruốc nó khác. Cái thứ hai là cái nấu, thì thầy nấu cho nó sôi. Dạ. Bỏ ruốc vô, bỏ lại mọi thứ hòa xong rồi theo tỷ lệ. Dạ. Rồi sau đó Sôi nước luôn. sôi ruốc luôn. Từ nước lạnh là Khuấy trước. Khuấy ruốc. Rồi nấu sôi cho Dạ. nó bùng lên, sau Dạ. rồi rớt toàn bộ bọt đi. Dạ. Nước nó sẽ không bị sắc theo thời gian. Sắc là nó kêu Là là mặn. Mặn hả? Có nghĩa là sau khi mình để nó lắng xuống thì nó sẽ có 2 thành phần. Dạ. Thành phần ở dưới là ruốc đó, Dạ. nó động ở dưới. Dạ. Thành phần ở trên là chỉ có nước thôi. Dạ. Đó thì chỉ được lấy cái phần ở trên thôi. Và lấy cái đó để đi cho vô nước lèo. Thì rõ ràng là nó khác cái chỗ gia đình với là cái thầy dạy. Dạ. Gia đình là lúc đó mình sẽ có ruốc ở trong cái nồi luôn. Dạ. Cái thịt ruốc, cái cặn ruốc, cái bã ruốc. Dạ. Còn thầy dạy là chỉ có nước thôi. Dạ. Và nó rất là nó lượt rất là kỹ. Dạ. Thầy lượt kỹ lắm. Dạ. Do cái nồi nước sau khi làm xong mình nó trong. Dạ. Nếu chữ trong so với phở là không đúng nha, mình Dạ. không dám nói, nhưng mà so với cái truyền thống mà gia đình ba mẹ làm Dạ. thì nó khác nhau. Dạ. Khác xa lắm. Và đúng là nó không sắc nước thật. Anh có thử một nồi mà mình làm kiểu gia đình và anh có thử một nồi Có làm chứ. kiểu mới? Được hả? Tại vì vẫn phải nấu để bán, Dạ. nhưng mà vẫn phải nấu theo cách của thầy để anh nghiệm nó. Dạ. Và cái gia vị nữa, em cứ tưởng tượng là cái mỗi nồi xương vậy mình nêm một gia vị mà nó fail một cái là mình bỏ nồi xương đó, Dạ. mình đổ nồi nước lèo đó. Thì có chứ. Thì rõ ràng là anh còn để cho hai nồi. Dạ. Anh lấy ra mỗi nồi là 5 lít. Dạ. Anh để từ sáng đến tối. Sau đó anh lại hâm nóng lại, anh thử. Dạ. Là đúng là khác nhau xa lắm. Dạ. Khác xa. Nó khác cái phần thơm hay là nó khác cái phần Cả hai. bị sắc? Cả hai luôn. Đúng rồi. Wow. Nhưng mà nó có một cái khuyết điểm. Cái mùi nước lèo của anh nó không đậm vị ruốc. Dạ. Vô quán anh nó không có thấy cái mùi ruốc, nó tanh. Dạ. Nó nồng. Dạ. Thì đó là cái khuyết điểm. Nhưng mà ăn thì nó có vị ruốc như nhau. Dạ. Còn cái hậu vị thì ăn bún bò mà nấu ruốc theo kiểu gia đình mà truyền thống á thì anh không biết. Dạ. Chứ anh cũng đi ăn nhiều trước khi mà anh mở quán. Dạ. Thì cái hậu vị trong cái vòm miệng của mình á, cái lưỡi mình á, nó sẽ bị mặn và nó có cái mùi ruốc. Dạ. Rất là lâu. Dạ. Còn cái hậu vị của nước lèo của 5T á. Dạ. Thì nó không bị cái đó. Dạ. Nó dịu. Nó dịu hơn. Dạ. Đó. Theo anh á, anh thấy là những miếng thịt nào mà một tô bún bò Huế nên có? Từ lúc anh khởi nghiệp bán bún bò cho tới bây giờ hầu như là toàn bộ trên một cái con bò anh thử hết rồi đó. Dạ. Lõi vai, thân nội, thân ngoại, gầu, nạm, Dạ. bắp. Thì số đông chung của khách hàng nè, giờ mình quay lại là đầu tiên là bắp em đã nói rồi. Dạ. Thì bắp nó sẽ có bắp phần bên ngoài và bắp phải ruột ở trong gọi là bắp loại rùa. Loại ruột là cái miếng tròn. Miếng tròn. Dạ. Mà anh thì anh hay gọi là bắp hoa. Bắp hoa. Rồi
Cái phần thịt hồi đó anh dùng nhiều lắm, loại vai rồi đủ thứ, vai lưng. Dạ. Nhưng mà anh lại thấy rằng là khách hàng mình đi ăn phở nhiều lắm, người ta chỉ thích là nạm hoặc là gầu thôi. Anh suy nghĩ về món ăn á là nó phải bớt mỡ, Dạ. bớt gia vị, Dạ. bớt mặn, Dạ. bớt màu. Dạ. Do này cái việc mà anh chọn nạm mà anh loại bỏ mấy phần mỡ đi, anh không dùng phần gầu bởi vì nó cũng có cái xíu mỡ. Dạ. Thì đó là cái cách anh chọn. Dạ. Rồi bắp hoa hay là bắp thường thì nó vẫn là không có mỡ. Rồi Dạ. tái. Dạ. Thì tái thì phở cũng có, bún bò cũng có Dạ. cái gì đó. Nhưng mà thực ra tái là mình phải chọn cái tái ngon nữa. Dạ. Thì anh đang dùng cái thăn nội. Dạ. Thịt thăn nội. Chứ thân nội. Thăn nội. Ok. Rồi. Dạ. Gân. Dạ. Anh đang bán thì anh lại lấy từ cái gân của cái bắp hoa ra. Hai phần đầu của cái đầu và cái đuôi của cái Dạ. bắp á, thì nó có nhiều gân thì anh cắt ra. Dạ. Lúc mà anh hầm xong thì thấy nó anh lấy cái đó là gân và anh hầm thêm cái thành gân. Dạ. Rồi thì mình có nè, nạm nè, gân nè, tái nè, bắp nè, giò heo, Dạ. có chả bò nè, Dạ. có chả cua nè, Dạ. là 7 món rồi, Dạ. là khá nhiều rồi đó. Dạ. Rồi Em thấy quan trọng nhất là phần sa tế. Anh có thể chia sẻ tại sao anh xài sa tế khô so với sa tế ướt. Rồi vì nhiều người xài sa tế ướt quá nên anh thích xài sa tế khô. Lúc mà thầy chỉ là thầy chỉ sa tế ướt. Dạ. Nhưng mà anh lại nói chứ thầy ơi, Thuận muốn khác tí xíu. Dạ. Thì thầy nói nếu khác thì dùng sa tế khô. Dạ. Thì sa tế khô nó cực hơn, là nó sẽ kỹ thuật cao hơn. Dạ đúng rồi. Tại vì để mà từ một cái nồi ướt mà để xóc thành cái khô thì em là đầu bếp em biết Dạ. mà đúng không? Em là dân chuyên nghiệp rồi. Dạ. Thì mình phải xóc chảo và lửa, phải canh lửa như thế nào đừng Dạ. có khét nhưng mà nó phải cô độc rồi được Mà ngoài đó phải canh thời gian. Đúng lúc rồi, mà chính xác. lấy ra Chính xác. nồi phải đúng. Lấy phải đúng nữa. Dạ đúng. Sau phải cần phải có một cái đoạn thông gió nữa. Dạ. Cái thông gió nữa thì nó mới Dạ. khô được. Dạ. Đó là cái lý do vì xài sa tế khô. Đồng thời có một cái điểm khác nữa. Dạ. Là nếu em đi những cái tiệm bún bò khác em sẽ thấy là các cô các chú hay bỏ quả thơm vào. Dạ. Bỏ cả một cái bó sả vào Dạ. trong cái nồi nước lèo luôn. Dạ. Để nó thơm cái mùi sả nhức Dạ. cái mũi luôn, rất Dạ. là thơm. Thì anh lại không dùng cái đó. Thì trong cái sa tế mà anh bỏ trong nước lèo á, anh gọi trong nội bộ gọi là sa tế lèo. Thì anh đã phi sả cho vô một cái sa tế, do đó Dạ. cái mùi sả từ cái nước lèo của anh nó từ cái sa tế chứ không phải là từ cái bó sả. Em cũng có nghe qua là nếu mà mình xài thơm mà mình bỏ lâu quá thì nó bị chua nước. Đúng rồi. Và sả thì mình bỏ lâu quá thì nó bị chát nước. Đúng. Tại nó tinh dầu, chắc cái đó anh nghĩ sao? Cái đó đúng mà. Cái đó đúng. Yeah. Nhưng bởi vì là cái quy trình kinh doanh của anh với là cái quy trình kinh doanh của các tiệm các cô chú khác nó khác nhau. Yeah. Nếu mà anh để một cái nồi to cả 100 lít mà để từ sáng đến chiều để rồi cái đó là nó khác nhau hoàn toàn. Yeah. Còn các cô các chú không sai. Yeah. Các cô các chú làm rất hay. Yeah. Nhưng mà các cô các chú chỉ bán khoảng mấy tiếng là nó xong. Yeah. Còn cái nồi nước của anh nó bán tới 10 mấy tiếng. Yeah. Thì nó phải khác biệt đi. Anh có thể chia sẻ một chút về cái kỹ thuật của ngâm tỏi giấm hay hành giấm hay là những cái địa điểm đó được không? Cái này xuất phát từ cái nhu cầu khách hàng. Thì đồ ăn kèm của người Việt mình thích gì có vị chua chua, ngâm Yeah. giấm là nó chua chua. Dạ. Thì hành anh làm cho nó không có mùi hăng. Dạ. Không có mùi hăng mà mình rửa rất là nhiều lần. Dạ. Mình ngâm mình rửa rất là nhiều lần. Dạ. Mình nấu giấm, sau đó mình ngâm theo cái độ vừa khoảng 4 đến 5 tiếng ngâm. Dạ. Sau đó anh cho vào tủ lạnh. Dạ. Nó vừa giòn và nó không quá chua, không quá ngọt. Dạ. Đó. Thì tỏi thì anh cũng chần nước nóng sơ Dạ. vài lần xong rồi rửa nước đá cho Dạ. nó đi bớt cái mùi cái vị tannin của tỏi. Dạ. Theo anh á, thì anh rau ăn kèm thì anh thích bún bò ăn kèm với rau gì? Đầu tiên kinh doanh thì anh vẫn truyền thống như mọi người. Dạ. Chúng ta có giá, Dạ. có rau muống, Dạ. có rau chuối, Dạ. có rau thơm, Dạ. có rau kinh giới. Dạ. Đủ rồi đó. Là một cái dĩa là đầy đủ. Dạ. Đó. Rồi một điểm cuối cùng mà điểm này là em thấy là một điểm đặc biệt nhất là cái lý do mà tại sao em chọn anh để mà em muốn chia sẻ với mọi người của câu chuyện của anh, cách anh suy nghĩ về cái món bún bò Huế. Hôm đây em vô ăn và cái tô của em là không phải là một tô bún bò truyền thống. Anh Nó nhớ. là một tô bún bò thịt wagyu. Rồi. Tuy nó rất là khác biệt, nó không phải là một tô bún bò truyền thống nhưng mà nó giữ cái linh hồn của cái tô bún bò. Là anh có thể chia sẻ thêm một chút về cái đó không? Vô tình là anh nướng cái thịt wagyu nó tiết ra cái mỡ. Dạ.
Sau đó anh cho cái mỡ đó vào trong cái nồi nước lèo của mình, cái tô nước lèo của mình. Và anh thấy nó rất là hợp, nó thơm lắm. Nó thơm theo cái kiểu là rất là đậm vị. Thơm béo. Đó. Thì anh nói wow, hình như là mình hợp vị mình thì có thể là hợp vị với khách hàng. Thì anh buộc lòng anh phải nghĩ tới cái chuyện là mình phải xay nó ra giống như thịt burger vậy đó. Sau đó mình ép nó lại giống như một miếng burger, xong mình nướng nó lên, xong mình cho nước lèo. Thì nó vừa tiết kiệm được cho khách, nó vẫn đảm bảo đây là thịt Wagyu, có mỡ Wagyu, có thịt Wagyu, có được cái vị đó, và nó rất hợp túi tiền của người Việt mình. Thì đó anh mới tạo ra cái đó. Anh cũng rất là trân trọng cái việc mà em chọn cái đó và em đánh giá nó là một cái món ngon. Cái đó anh rất là cảm ơn. Tuy nhiên nếu mà để mà cái món ngon mà nhiều người biết hơn đó thì ở 5T còn có món bún bò khô. Cái đó em cũng sửa hỏi tới, tại cái này em mới biết tới. Rồi, rất ít khách hàng đi xa để ăn một tô bún bò truyền thống. Người ta chỉ tiện đường, thuận đường và gần nhà người ta ăn. Thì anh đâu có đủ khách hàng đâu. Anh muốn có cái khách hàng đi từ xa tới tò mò để tìm hiểu xem cái món này là cái món gì. Tại vì anh nghĩ là hủ tiếu khô. Phở thì có nhiều người phở khô. Ngoài Bắc người ta dùng cái phở là gọi là phở 2 tô. Đúng không ạ? Rồi có phở Gia Lai khô, rồi có hủ tiếu khô. Thì sao bún bò không làm khô được? Thì anh mới tạo ra cái bún bò khô. Giờ em chưa ăn tô bún bò khô. Thì tí là mình thử đi. Okay. Anh cũng phải mất khoảng 9 tháng để anh tìm hiểu cái món đó. Cũng phải thử nhiều lần. Cái đó là mình tự R&D hay là mình tự R&D hết. Tự R&D nước sốt, tự R&D các cái gia vị ăn kèm, cái topping ăn kèm. Và nghĩ như thế nào là đầy đặn cái tô đó. Thì cái đó là 100%. Anh không dám nói là anh là người duy nhất, bởi vì mình đừng bao giờ nói với người duy nhất. Mình chỉ mong là khách hàng xem cái món đó là hợp với họ nhất, rồi họ sẽ tới. Cảm ơn anh để dành thời gian ngồi xuống dưới đây và chia sẻ, và mong rằng anh em mình sau này em có thể học hỏi thêm. Anh cũng cảm ơn David dành thời gian đến trò chuyện với anh, ủng hộ anh. Anh có biết một cái câu á, chắc các em cũng từng nghe, thầy ở quanh ta mà. Anh sẽ học được ở em rất là nhiều thứ. Và em cũng sẽ đâu đó em sẽ tìm thấy được 1-2 điểm tốt ở cái cách anh kinh doanh, cách anh nấu tô bún. Thì điều đó là điều mà anh mong muốn. Đó chính là lý do mà hai anh em mình nói chuyện này. Từ buổi đầu cho tới buổi hôm nay, anh hoàn toàn anh open 100%. Anh chia sẻ hết để cho anh em mình hiểu và biết được thêm cái món bún bò với góc độ của anh kinh doanh nó như thế này. Góc độ của những cô chú anh chị khác kinh doanh theo cái góc độ khác, thì mỗi thứ mình học chút mình sẽ lấy được riêng cái tốt nhất của mình. Thì cái đó mình hoàn thành cái chữ là thầy của anh ta. Em cũng sẽ thầy anh một số điểm, và anh cũng sẽ là thầy của em ở một số điểm, em cũng vậy. Cảm ơn em. Cảm ơn em nhiều. Cảm ơn anh Thuận. Đây là tô bún khô nha David. Cảm ơn anh. Tô bún bò Wagyu. Ok. Anh mời anh ngồi. I feel like after talking to Anh Thuận and learning more about him and his process, I've learned a little bit more about making bún bò Huế. And in part 2, like the previous video, I will take everything that I've learned and take it back to my own kitchen and show you how to make bún bò Huế at home. Thank you so much for watching. Thank you so much for tuning in. And I'll see you guys on the next one. Peace.